Chào các bạn. Đau bụng quặn lên từng cơn, đau sau khi ăn. Và sau mỗi cơn đau này làm cho mình buồn đi ngoài, không thể nhịn được, bắt buộc phải đi ngoài ngay. Sau khi đi ngoài xong thì lại hết đau. Và tình trạng này nó cứ lặp đi lặp lại và tái phát nhiều lần. Nó không nguy hiểm đến tính mạng nhưng ảnh hưởng cực kỳ nhiều đến chất lượng cuộc sống của chúng ta. Và chắc là các bạn cũng đã biết đó là căn bệnh gì. Đó chính là căn bệnh hội chứng ruột kích thích. Đây là một căn bệnh mà rất là nhiều người mắc phải. Nó không nguy hiểm đến tính mạng nhưng gây ra vô cùng nhiều phiền toái và ảnh hưởng ghê gớm đến chất lượng cuộc sống của chúng ta. Và hôm nay bọn mình sẽ chia sẻ với các bạn về căn bệnh này. Xin mời các bạn. Hội chứng ruột kích thích là một tập hợp của nhiều triệu chứng gây đau đớn, gây khó chịu và ảnh hưởng lớn đến đời sống của người bệnh, như là đau bụng cơn, rồi đi lỏng phân hay là táo bón hay là đầy bụng khó tiêu. Tuy nhiên lại không có bất cứ một cái tổn thương thực thể nào ở trong đại tràng của người bệnh hay trong đường ruột của người bệnh. Chính vì vậy mà căn bệnh này ở Việt Nam người ta có những cái tên gọi khác như là hội chứng đại tràng chức năng hay là viêm đại tràng chức năng hay là viêm đại tràng co thắt, viêm đại tràng mãn tính. Và chính vì vậy mà khi mà chẩn đoán căn bệnh này cũng là cách mà chúng ta phải loại trừ được các cái tổn thương của các bệnh lý khác, như là các bệnh lý viêm ruột, viêm loét đại trực tràng chảy máu, bệnh Crohn hay là các cái bệnh ung thư đại tràng. Nguyên nhân gây ra hội chứng ruột kích thích thì cho đến nay vẫn chưa được rõ ràng, nhưng người ta thấy rằng có nhiều yếu tố nó có thể làm khởi phát các triệu chứng hoặc là nặng hơn các triệu chứng của hội chứng ruột kích thích. Đầu tiên phải kể đến đó là thực phẩm. Có rất là nhiều loại thực phẩm mà nó gây khởi phát ra các triệu chứng và nó làm cho các tình trạng các triệu chứng này nó nặng nề. Và các cái thực phẩm này thì nó lại tùy thuộc vào cá thể của từng người. Có thể với người này bị loại thực phẩm này nhưng người khác thì lại không bị. Các loại thực phẩm hay gây ra cái tình trạng hội chứng ruột kích thích đó là các cái đồ tanh như là tôm, cua, cá, các cái thức ăn nhiều chất béo, các cái đồ uống như là rượu, bia, cà phê. Khi mà dùng các thực phẩm này thì người bệnh lập tức có các triệu chứng đau bụng, đi ngoài lỏng phân ngay lập tức và đi ngoài rất nhiều lần. Yếu tố thứ hai đó là các cái rối loạn về tâm lý, các cái tình trạng căng thẳng quá mức, các cái tình trạng trầm cảm hay là những rối loạn lo âu. Rất nhiều người bệnh người ta lo lắng quá mức về bệnh tật, người ta luôn luôn tìm kiếm sự trợ giúp từ y tế, hay là những người mà bị những cái áp lực của cuộc sống nhiều thì những người này rất dễ khởi phát các triệu chứng hoặc là các cái triệu chứng nó sẽ rầm rộ hơn. Yếu tố thứ ba đó là nội tiết tố. Rất nhiều phụ nữ người ta cảm nhận thấy rõ ràng các cái triệu chứng đau bụng, đi ngoài lỏng phân hay là các triệu chứng táo bón nó nặng hơn khi mà có kinh nguyệt. Và bản thân cái bệnh này người ta thấy rằng tỷ lệ gặp ở nữ giới cao gấp 2 lần so với ở nam giới. Yếu tố thứ tư đó là cái tình trạng loạn khuẩn ruột hay những tình trạng rối loạn phát triển vi khuẩn của đường ruột. Có rất nhiều trường hợp người ta khởi phát các triệu chứng đau bụng, rối loạn phân, đi ngoài lỏng phân hay là cái tình trạng táo phân xuất hiện sau một đợt nhiễm khuẩn ở đường ruột. Người ta cũng thấy rằng ở những người mà bị hội chứng ruột kích thích có thể có cái tình trạng tăng sinh quá mức các cái vi khuẩn ở trong đường ruột, đặc biệt ở ruột non. Yếu tố thứ 5 đó là cái yếu tố di truyền. Người ta thấy rằng cái tình trạng bệnh hội chứng ruột kích thích này gặp nhiều ở những người mà đã có tiền sử gia đình bị những cái tình trạng bệnh hội chứng ruột kích thích này. Triệu chứng của hội chứng ruột kích thích thì rất là đa dạng và phong phú. Nó phụ thuộc vào từng cá thể. Tuy nhiên có những triệu chứng rất là điển hình và hay gặp như sau. Đau bụng, đây là một triệu chứng quan trọng nhất và rất là hay gặp. Đặc điểm của đau bụng này nó thường đau ở vùng quanh rốn, vùng hạ vị. Đôi khi nó đau ở cái vùng dọc theo khung đại tràng như là lệch trái, khung đại tràng sigma, đại tràng trái, hay lệch sang bên phải của đại tràng phải, hoặc là đôi khi là đau ở vùng thượng vị, vùng đại tràng ngang. Đau này nó có liên quan mật thiết với cái tình trạng đi ngoài. Có thể là đau xong quặn lên từng cơn và người bệnh sẽ buồn đi ngoài, hoặc là đau bụng và đi ngoài sẽ xuất hiện cùng lúc và đôi khi làm cho người bệnh không thể nhịn được cái tình trạng đi ngoài, buồn đi ngoài. Đau bụng thì nó thường khởi phát đột ngột sau các cái
tác nhân khởi phát như là các cái yếu tố đồ ăn, đồ uống, hoặc là những cái trường hợp bị căng thẳng, stress, hay là đôi khi nó là thay đổi nội tiết hoặc bị lạnh. Cái mức độ đau thì đa số là đau âm ỉ, có những trường hợp mà đau quặn từng cơn và đau rất là dữ dội. Triệu chứng thứ hai đó là triệu chứng mà tiêu chảy, đi ngoài lòng phân. Cái đặc điểm của đi ngoài lòng phân trong cái hội chứng ruột kích thích nó khác với những cái bệnh lý nhiễm khuẩn khác, là cái số lượng dịch thường không nhiều và cái số lần đi ngoài nó sẽ tỷ lệ thuận với cái mức độ đau bụng. Số lần đi ngoài càng nhiều thì cái tình trạng đau bụng càng tăng. Cái triệu chứng thứ ba đó là tình trạng táo bón. Một số bệnh nhân không gặp tình trạng đi ngoài thì lại gặp tình trạng táo phân. Có thể là vài ngày mới đi ngoài một lần, phân thường cứng và đi ngoài gặp những cái khó khăn nhất định. Người bệnh sẽ phải dặn nhiều hơn và sẽ phải luôn luôn cảm giác mót dặn và đi không hết phân, và khuôn phân nó cũng thay đổi. Có khá là nhiều bệnh nhân nó sẽ có tình trạng xen kẽ giữa hai tình trạng là tiêu chảy và táo bón. Có thể giai đoạn này người bệnh hay gặp cái triệu chứng tiêu chảy và một thời gian sau thì người ta sẽ gặp cái tình trạng táo bón. Và một triệu chứng thường xuyên gặp ở những người bị hội chứng ruột kích thích đó là cái tình trạng thay đổi cái khuôn phân. So với bình thường, trong những đợt mà bệnh nhân đau bụng có những cái dấu hiệu của hội chứng ruột kích thích thì kèm theo đó người bệnh có những cái phân cứng hơn, hoặc là khuôn phân nó nhỏ hơn, hoặc là đôi khi nó phân nát không thành khuôn. Ngoài ra có thể gặp một số triệu chứng khác như đầy bụng khó tiêu, bệnh nhân chướng bụng, hoặc là thay đổi khuôn phân, trong phân có nhiều dịch nhầy trong. Chúng ta có thể nhìn thấy các triệu chứng của yếu tố thuận lợi như là những cái rối loạn lo âu của người bệnh hay những tình trạng căng thẳng quá mức. Hội chứng ruột kích thích là một tập hợp rất là nhiều cái triệu chứng ở trên lâm sàng nhưng lại không có một cái tổn thương nào thực thể ở trong lòng ruột. Chính vì vậy mà việc chẩn đoán hội chứng ruột kích thích chủ yếu chúng ta dựa vào lâm sàng, và quan trọng hơn cả đó là chúng ta phải loại trừ được các cái bệnh lý có tổn thương thực thể ở đại tràng, ở đường ruột mà nó có các cái triệu chứng tương tự như của hội chứng ruột kích thích. Trên lâm sàng thì chúng ta sẽ dựa theo tiêu chuẩn Roma 4 để chúng ta chẩn đoán. Theo tiêu chuẩn này thì chúng ta sẽ chẩn đoán hội chứng ruột kích thích khi mà người bệnh có cái triệu chứng đau bụng với những cái tính chất mà bọn mình đã mô tả ở phần trước. Ngoài ra thì kèm theo ít nhất là 2 trong số 3 triệu chứng sau. Triệu chứng đầu tiên đó là có những thay đổi về cái đại tiện, và cái triệu chứng thứ hai đó là cái thay đổi cái số lần đại tiện khi kèm theo với đau bụng, và triệu chứng thứ ba là những cái thay đổi về khuôn phân. Các bệnh lý mà chúng ta cần phải loại trừ bằng được trước khi chúng ta chẩn đoán cái hội chứng ruột kích thích đó là các trường hợp các bệnh lý viêm ruột như là bệnh viêm loét đại trực tràng chảy máu, bệnh Crohn, hay là các cái bệnh lý các cái khối u ở đại tràng. Ngoài ra thì có một số cái bệnh lý khác nó có thể có cái triệu chứng tương tự như là các bệnh nhiễm ký sinh trùng ở đại tràng. Chúng ta cần loại trừ một số bệnh lý hiếm gặp sau: không dung nạp đường lactose, bệnh celiac, bệnh suy giáp hạ canxi máu gây ra tình trạng táo bón, bệnh tiêu chảy phân mỡ, và những bệnh nhân lớn tuổi trên 60 tuổi, bệnh diễn biến đột ngột thì chúng ta cần phải loại trừ các trường hợp viêm ruột do thiếu máu cục bộ. Một bệnh nhân được chẩn đoán hội chứng ruột kích thích thường sẽ được làm các cái xét nghiệm cơ bản để chúng ta loại trừ những cái bệnh lý thường gặp như là xét nghiệm công thức máu, xét nghiệm hóa sinh máu. Trong một số trường hợp thì chúng ta có thể cần thiết phải xét nghiệm phân, nhưng có thể cần thiết là phải nội soi đại tràng, hay là cần thiết là phải chụp cắt lớp hay chụp X-quang có Barrett. Cần phải đặc biệt nhấn mạnh với các bạn rằng khi người bệnh mà có những dấu hiệu nguy hiểm sau thì chúng ta rất cần phải loại trừ các bệnh lý nguy hiểm, chứ chúng ta không đồng ý với cái chẩn đoán hội chứng ruột kích thích. Đó là các triệu chứng tuổi cao trên 50 tuổi, có sốt, đi ngoài phân nhầy máu hoặc máu tươi, sút cân ngoài ý muốn, bệnh nhân có nôn nhiều, có thiếu máu mà chưa tìm được nguyên nhân, hay là có tiền sử bản thân hoặc gia đình đã từng bị ung thư đại tràng, polyp đại tràng. Đặc biệt khi bạn là một người đã được chẩn đoán bệnh hội chứng ruột kích thích, trong quá trình theo dõi và điều trị, nếu có những cái triệu chứng nó bất thường, ví dụ như tình trạng đau xuất hiện về đêm nhiều, hay những cái tình trạng mà nó rối loạn về phân, nó có những đặc điểm khác biệt so với trước đây mà chúng ta không giải thích được, thì những trường hợp như vậy cũng rất cần chúng ta phải làm những cái vi lăng xét nghiệm chẩn đoán để loại trừ các bệnh lý nguy hiểm. Vì nguyên nhân gây ra hội chứng ruột kích thích cho đến nay vẫn chưa được rõ ràng, chính vì vậy mà không có một phương pháp cụ thể nào có thể điều trị dứt điểm khỏi được hội chứng ruột kích thích. Chính vì vậy mà chúng ta phải học cách để chúng ta kiểm soát được bệnh và chúng ta chung sống với nó.
Với hầu hết các trường hợp các triệu chứng nhẹ hoặc là mức độ vừa thì thay đổi lối sống, thay đổi chế độ ăn uống, kiểm soát được các cái căng thẳng là chúng ta cũng có thể kiểm soát được các triệu chứng của bệnh. Một số trường hợp mà các triệu chứng nó nặng hơn thì các cái biện pháp ban đầu của chúng ta không hiệu quả, chúng ta sẽ phải sử dụng các loại thuốc. Đầu tiên đó là chúng ta phải loại bỏ được các cái thực phẩm mà nó là cái yếu tố kích thích hoặc nó là cái yếu tố làm nặng lên các cái triệu chứng của hội chứng ruột kích thích. Cái vấn đề này thì nó phải phụ thuộc vào từng cá thể một. Chính bạn là người có thể nghe ngóng cơ thể của mình, biết được đồ ăn nào, biết được đồ uống nào, biết được thực phẩm nào, hay biết được cái yếu tố nào nó kích thích, nó làm xuất hiện các triệu chứng hay nó làm nặng các triệu chứng, thì chúng ta sẽ phải cố gắng kiểm soát nó bằng được. Thứ hai là với các cái trường hợp mà bị tiêu chảy, chúng ta cố gắng loại bỏ các nguyên nhân nó làm tăng số lần đi ngoài, như các cái có thể là bạn sẽ phải dừng các cái đồ ăn từ sữa, hay là các loại thực phẩm nó chứa nhiều đường lên men như là nước ép trái cây hay là nho khô, hay là các cái thực phẩm nó nhiều chất béo như là bơ, rồi các loại thịt mỡ. Nếu bạn bị táo bón thì bạn nên tập cái thói quen đi ngoài ngày thật đều đặn, ngày nào cũng phải đi ngoài một lần và đúng một khung giờ nhất định. Ngoài ra thì bạn nên dùng các cái thực phẩm nó nhiều chất xơ, nó có thể là các cái đồ ăn, đồ uống. Tất nhiên các cái chất xơ từ nguồn gốc thực phẩm nó có thể làm cho cái tình trạng đầy bụng, khó tiêu nó tăng lên, thì chúng ta có thể sử dụng các cái chất xơ tổng hợp như là các cái loại thuốc như là Latofit. Chúng ta sẽ cái cảm giác đầy bụng, khó tiêu nó sẽ giảm đi. Nếu mà bạn bị đầy bụng, khó tiêu và nhiều chướng hơi thì chúng ta nên tránh các cái thực phẩm nó tạo hơi nhiều như là các loại cải bắp, các cái đồ uống có ga, các loại củ cải trắng hay là súp lơ. Tiếp theo, nếu các triệu chứng không kiểm soát được, chúng ta có thể sử dụng đến các loại thuốc. Với những trường hợp tiêu chảy, chúng ta có thể sử dụng các cái thuốc nó sẽ làm giảm bớt cái nhu động của cái đường ruột, giảm bớt cái số lần đi ngoài, như là các cái thuốc loperamide, các thuốc actapulgite hay là smecta. Với các trường hợp táo bón thì nếu chúng ta dùng các cái chất xơ tổng hợp mà không được, chúng ta có thể dùng các cái thuốc nhuận tràng thẩm tấu hay các cái thuốc nhuận tràng kích thích như là sorbitol hay là dufalac hay là folac. Trong một số trường hợp có những loạn khuẩn ở đường ruột thì chúng ta có thể sử dụng các loại men tiêu hóa. Với các trường hợp đau bụng nhiều do co thắt thì chúng ta có thể sử dụng các cái thuốc chống co thắt hay là các cái thuốc kháng acetylcholine như là hyoscine hay là cái buscopan. Một điều đặc biệt quan trọng đó là các cái bệnh nhân bị hội chứng ruột kích thích thường có những cái rối loạn về tâm lý như là tình trạng lo lắng quá mức hay những tình trạng trầm cảm. Chính vì vậy mà chúng ta rất cần phải dùng thêm các cái thuốc hướng về tâm thần, hướng về an thần, như các thuốc chống trầm cảm 3 vòng. Tập thể dục thể thao đều đặn, đây là một phương pháp dự phòng rất tốt, giúp cho chúng ta chịu đựng tốt hơn với các stress, các cái căng thẳng, giúp cho hệ tiêu hóa của chúng ta hoạt động tốt hơn, giúp cho những tình trạng táo bón cũng được cải thiện, và nó mang lại rất là nhiều cái lợi ích mà chúng ta không thể nào mà mô tả được hết. Cái dự phòng thứ hai đó là chúng ta phải ăn uống điều độ, đúng giờ, không được bỏ bữa, và chúng ta nên ăn chậm. Cái dự phòng thứ ba đó là chúng ta tránh các cái thực phẩm, tránh các cái yếu tố nó làm kích thích hoặc là nó làm các triệu chứng của chúng ta nặng lên. Đó có thể là các thực phẩm chất béo, đó có thể là cà phê, đó là có thể là rượu, hoặc là đó có thể là các cái căng thẳng, những cái stress. Một cái dự phòng nữa là chúng ta nên tập một cái thói quen đi ngoài đều đặn để chúng ta tạo ra cái nhịp sinh học trong cơ thể của chúng ta, thì rất hữu ích với những trường hợp bị táo bón. Một cái dự phòng nữa đó là chúng ta uống nhiều nước. Chúng ta tránh uống các cái chất lỏng như là rượu, bia, hoặc là những cái cà phê, hoặc là những cái đồ uống ngọt, các cái đồ uống có ga. Đây là những cái thực phẩm nó rất dễ gây ra cái triệu chứng của hội chứng ruột kích thích. Nếu bị hội chứng ruột kích thích thể tiêu chảy thì bạn rất cần thiện với lại các sản phẩm từ sữa, bởi vì nếu như bạn thiếu những cái enzyme tiêu hóa cái đường lactose ở trong sữa thì chúng ta sẽ rất dễ gặp những cái triệu chứng tiêu chảy, đau bụng và đi ngoài nó lỏng phân. Và cuối cùng bọn mình muốn trao đổi với các bạn đó là
các cái trạng thái tâm lý, các cái cảm xúc của chúng ta nó đóng vai trò rất quan trọng đối với các cái tình trạng bệnh tật nói chung, và đặc biệt là với hội chứng ruột kích thích. Chính vì vậy mà nếu các bạn kiểm soát được stress, nếu các bạn có một cuộc sống tinh thần vững bền, ít bị tổn thương, không bị những cái lo lắng, những cái sợ hãi mơ hồ, thì chắc chắn các triệu chứng của bệnh nó sẽ được cải thiện.